Xin thề cùng non ngàn cung biến khơi, không bao giờ gian dối lòng lừa em ơi. Hai chúng ta dẫu cho nay còn nghèo, em chẳng sợ điều gian khổ xeo nèo. Anh ước mong sao chúng ta luôn thuận hòa, dù đời nghèo mà tình yêu mãi mặn mà. Xin thề cùng non ngàn cung biến khơi, không bao giờ gian dối lọc lừa em ơi. Vượt qua ngọn gió, vượt qua đại dương, vượt qua cả những năm
sẽ là lần cuối anh yêu một ai trên đời. Ánh mắt yêu thương như không xa rời nhau,
tiếng nói yêu em anh mãi yêu muôn đời, mãi trao tình thắm nồng. Câu ước thề nên duyên, em nguyện yêu có anh. Mong ông trời minh chứng, chứng cho tình yêu chúng mình. Nguyện một lòng yêu anh mà thôi, trọn cuộc đời không xa rời nhau. Cùng nhau mình tay nắm tay đến muôn ngàn kiếp sau. Ngàn khúc ca vui từng bừng pháo hoa, đám cưới đôi ta vui xôn xao như mùa xuân. Chính nhân bông tay đã kết duyên cao trầu, mãi như tình yêu đầu. Chính nhân bông tai đã kết duyên cao trầu, ngàn đời yêu nhau thắm nồng. Lạnh thang tốt kết dây tơ hồng duyên thắm bên lâu. Xóm dưới làng trên hân hoan như tết, đôi trai tài gái thảo thật thà. Đây là câu trầu lượm quay sinh lễ, đây rượu thơm nồng ấm môi đẹp lòng. Nhạc và tiếng hát ca chiều qua rước dâu về nhà. Đẹp duyên đẹp mãi mãi sao, trăm năm đầu ba vẫn còn bên nhau. Đám cưới nhà ai vui sao vui quá, nguyện cả cuộc đời hữu duyên thắm tình về chung mái ấm, nên vợ nên chồng hạnh phúc trăm năm. Nhà ai cô dâu xinh quá, ôi sao mà chú rể thiệt là hiền. Ông trời đã định ngày lạnh thang tốt, kết dây tơ hồng duyên thắm bên lâu. Xóm dưới làng trên hân hoan như tết, đôi trai tài gái thảo thật thà. Đây là câu trầu lượm quay sinh lễ, đây rượu thơm nồng ấm môi đẹp lòng. Nhạc vui và tiếng hát ca chiều qua rước dâu về nhà. Đẹp duyên đẹp mãi mãi sao, năm đầu ba vẫn còn bên nhau. Đám cưới nhà ai vui sao vui quá, đã đến rồi ước nguyện cả cuộc đời hữu duyên thắm tình về chung mái ấm, nên vợ nên chồng hạnh phúc trăm năm. Hữu duyên thắm tình về chung mái ấm, nên vợ nên chồng
hạnh phúc trăm năm. Sao anh thấy thương em nhiều? Chắc em vẫn hẹn như cô tắm ngày xưa, hay là gió đưa mái tóc em bồng, đôi má em hồng cho lòng anh ngân ngờ. Lần đầu gặp em không biết tại sao anh thấy thương em nhiều. Chắc em mỹ miều trong chiếc áo bà ba, nghiêng dành non lá, lòng anh thương quá. Xa. Người ta con gái thẹn thùng còn ngân. Anh sao? Muốn nói mà ngại ngùng. Lời yêu chưa tỏ mà tim mơ ngô. Những yêu từ thuở nào. Vừa gặp nhau mình trao. Dẫu anh không đẹp trai, biết bao cô nàng thèm anh có
sau những giọt mồ hôi tôi rơi trên đôi má hồng để cho đời nó ấm đơm bồng. Thấy cô nàng ai lúa xin về đây suốt đời bên nhau, dầu cho ai cười chê ta bệnh tờ duyên thắm bầu. Well, sự ra có thể quý vị qua ca khúc một thứ bảy thì cho để vương số lắm con muốn cho vuông tròn nhờ anh môi giới môi mai đưa tình. Người ơi quê quán nơi nào giống nhau, tuổi tác bao lớn sang hèn thế nào. Anh ta tuổi chừng 30 mấy quen lắm thì sợ em biết ngay, chẳng ai xa lạ chàng ấy chính là anh đây. Tài năng tiên đoán như anh thật khôn quá trời, hiền duyên đưa tới em ơi duyên định sẵn rồi. Rồi tiền ngày cưới sẽ nghèo thì đại khái thế thôi, thế gian ai cười đầu năm ta cưới cuối năm thế người. Xin hoa phong nhiệt chào đón tất cả quý vị đến tham dự buổi lễ du quê của cô dâu Diệp Trinh sinh nhật cùng chú rể Văn Tỏ. Lần đầu tiên cho phép lời xin thay mặt cho gia đình để lại cho cô dâu và chú rể cũng như ông ta đặt sáng dù chưa xin gửi đến toàn thể quý vị lời kính chúc sức khỏe, lời cảm ơn chân thành và lời chào năm nhiệt. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị, trân trọng và kính mến. Tình yêu vốn là những gì đẹp nhất mà tạo hóa nó ban tặng cho mọi con người của chúng ta. Và Thượng Đế Sinh Ta Ga, một nửa tình yêu đâu đó của ta trong cõi đời này. Nhiệm vụ của chúng ta là đi tìm một nửa tình yêu đó, cầm tay nhau, dìu dắt nhau đi lên con đường tình yêu và hạnh phúc. Và hôm nay thật là lý tưởng khi Tơ và Nguyệt đã xe sợi chị Hồng, bất cầu nội yêu thương cho cô dâu Diệp Trinh của chúng ta tìm đến bên bờ hạnh phúc, đó là chủ đề Văn Tỏ. Thiên về tập độ bình bờ tới người lý tưởng và bờ yêu đương. Và ngày xưa khi mới quen nhau đôi nghi ngờ cũng có thể ước gặp, anh còn son em cũng còn son, ước gì hai ta làm con một nhà. Và kính thưa toàn thể quý vị, với điều ước ấy hôm nay trở thành hiện thực và được minh chứng bằng buổi lễ movie tại tư gia của chúng tôi. Và ngày hôm nay toàn thể quý vị đến đây có mặt nơi đây cũng chỉ vì một lý do duy nhất, đó để chúc mừng cho ngày hạnh phúc của đôi nghi ngờ. Và ngày phút này cũng xin kính mời toàn thể quý vị cùng hướng về sân khấu, cùng dành một tràng pháo tay thật lớn và thật nồng nhiệt để chào đón hai bông hoa đẹp nhất của chúng ta trong buổi tiệc ngày hôm nay, cô dâu Diệp Trinh và chú rể Văn Tỏ. Mình đang đồng ý ngưỡng đăng tay trong tay
hoan ngày mai với những bước đi chung đầu tiên trên con đường đời. Ta vững vàng và hạnh phúc, bởi họ luôn thấu hiểu được rằng tình yêu có một sức mạnh diệu kỳ đưa đôi bạn của chúng ta tìm đến bên to, bên thăng, bên phủ. Trước là mời ba mẹ, sau đó là mời bạn bè, cô bác gần xa, đem đồng nàng thọ ý ta, bác con xây đắp thăm hoa cho người, các hồng chắc cánh chim bay, tương lai tung cánh giữa bầu trời xanh, vang bình diện trên sân khấu giờ này là Tăng Lan và Tăng Nghi Nhân đẹp nhất, gần ngờ nhất của chúng ta, với hoa trên tay, nụ cười trên môi và niềm vui trên khóe mắt. Cũng xin được ra mắt tới toàn thể quý vị bằng một lễ cúi đầu. Cũng xin kính mời toàn thể quý vị hãy dành một tràng tay thật đông nhiệt quý vị. Tăng tàu sống hôm mẹ đứa con khôn lớn, mang cả thăm gầy cha chờ đời con, cha mẹ nào cũng muốn cho con cái mình được vui vẻ hạnh phúc đến khi con trưởng thành, mong muốn cho con mình tìm được ý chung nhân. Và ngày hôm nay đôi nghi ngương của chúng ta trong tình người vọng vương họ cũng đã trèo lái con thuyền tình yêu của mình gặp bên. Và ngày phút này chúng tôi cũng xin trân trọng giới thiệu ông Trần Minh Phụng và bà Cao Kim Loan là song thân của cô dâu Diệp Trinh. Cũng xin kính mời toàn thể quý vị hãy dành một tràng pháo tay thật nồng nhiệt để chào đón họ nhà gái. Nhà gái thì hân hoan mừng ngày mới, nhà trai hứa họ đón dâu về, hai bên hạnh phúc sum vầy, anh đi làm nghề em về làm dâu. Kính thưa toàn thể quý vị, vị diện xin sân khấu giờ đây là đại gia đình hạnh phúc của chúng tôi. Cũng xin gửi lời cảm ơn đến toàn thể quý vị bằng một lễ cúi đầu. Cũng xin kính mời toàn thể quý vị hãy dành cho đại gia đình hạnh phúc của chúng tôi một tràng pháo tay thật nồng nhiệt quý vị. Tình yêu mang đến sự dịu dàng trong từng cái ôm, niềm hạnh phúc trong mọi tâm hồn. Tình yêu có từ nơi đâu, không phải bắt đầu từ ánh mắt mà lần đầu tiên hai người đã gặp nhau. Sống bắt đầu từ gió, nếu bắt đầu từ đâu, anh cũng không biết nữa khi nào ta yêu nhau. Tình yêu của cô dâu Diệp Trinh và chú rể Văn Tỏ bắt đầu từ khi nào toàn thể quý vị? Đố ai định nghĩa được tình yêu, có đáng gì đâu một buổi chiều gặp người con gái ngây thơ ấy, thầm thương trộm nhớ thế là yêu. Còn cũng trải qua thời gian quen biết và tìm hiểu, cũng như sự vun quén của hai bên gia đình. Ngày hôm nay trước sự chứng kiến của đông đảo toàn thể quý vị, có thơm dịu dàng của cỏ cây hoa lá, đôi nguyên ơn của chúng ta trong tình người vọng vương, họ đã trèo lái con thuyền tình yêu của mình cập bến. Và Shirley cũng xin thay mặt cho gia đình cùng cô dâu và chú rể gửi lời cảm ơn chân thành nhất đến toàn thể quý vị đã dành hết thời gian hòa ngọc của mình đến đây cùng chung vui và chúc mừng cho đôi nguyên ơn. Sự diện đông đủ và đầy yêu thương của toàn thể quý vị là món quà vô cùng quý giá dành cho gia đình của chúng tôi. Và trong quá trình đón tiếp có gì sơ sót cũng rất mong nhận được sự thông cảm bỏ qua từ phía quý vị. Vâng, và ngày thứ này của xin trân trọng kính mời toàn thể quý vị cùng hướng về sân khấu cùng chứng kiến giây phút thiêng liêng và hạnh phúc nhất của đôi nguyên ương và nghi thức gốc ruột sân bay. Vào một ngày từ sáng ta đi cùng nhau và lòng anh đã hứa yêu em dài lâu, chưa thấy nồng như anh cho em buồn lại ướt hoen đôi bờ mình. Này một khi đã hứa xin anh đừng quên, rằng từ nay chỉ có mỗi riêng mình em. Đã như là giấc mơ bên anh là lòng đã yêu anh hơi người. Nhớ không em bao nhiêu ngày tháng qua, tình đôi ta đã trao nhau qua thiết tha. Lòng anh hứa sẽ mãi mãi không đổi thay, và con tim chỉ biết yêu em. Nói đi em yêu chỉ có anh. Nguyện trên môi em trao anh những khúc ca. Từng ngày qua bên con mình từng bước vào đời và lẫn khô khỏe mạnh. Đến khi con mình trưởng thành, dịp vững gờ gả chồng cho con cái, một điều hết sức là vô cùng hạnh phúc đối với những bậc làm cha và làm mẹ. Và cô dâu Diệp Trinh cũng như chú rể Văn Tỏ của chúng ta có được ngày vui ngàn phúc trọn vẹn như hôm nay, chắc chắn không thể không nhắc đến công lao sinh thành dưỡng dục của người cha kính yêu
và người mẹ mến yêu của mình. Vâng, và ngay phút này cũng xin trân trọng kính mời cô Mỹ Gương hãy dâng đến cho cha mẹ những ly rượu hiếu, ly rượu thọ để thay lời cảm ơn. Cảm ơn cha mẹ đã cho con một hình hài, một cuộc sống hạnh phúc như ngày hôm nay. Và cô xin trân trọng kính mời đại diện của Trung ương quý vị, những ly rượu của quý vị đâu ạ? Một, hai, ba. Chúc mừng hạnh phúc vợ chồng tình đôi. Nói đi em yêu chỉ có anh. Nguyện trên môi em trao anh những khúc ca. Từng ngày qua bên nhau chắc em nhận ra rằng anh đây chỉ có em thôi. Chuyện tình yêu ta mãi như muôn bài thơ. Từ tình trong ca khúc có em và anh. Mãi như một khúc ca la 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 tình anh. Có một yêu cầu, đó là chú Ghệ hãy dành cho cô dâu của chúng ta một nụ hôn thật là tuyệt vời. Quý vị có đồng ý không quý vị? Nếu quý vị đồng ý hãy vỗ tay thật lớn và thật đồng nhiệt quý vị. Là môi xinh xắn của cô dâu và cũng rất mong sự cộng tác của toàn thể quý vị là hãy vỗ tay thật lớn và thật đồng nhiệt nghe quý vị. Đời người của chúng ta sẵn sàng chưa ạ? Mới ban ánh sáng buổi trưa xin gửi đến hai bên gia đình chào đón được cô dâu Hiền và một chàng ghế thầu cùng xin kính chúc đến đôi vị gương trăm năm tình viên mãn bắt đầu nghĩa phu thê. Tôi cũng quên gửi đến toàn thể quý vị có mặt trong buổi tiệc ngày hôm nay dồi dào sức khỏe và trong nghe về thì gặp hái được nhiều thành công trong công việc, xin chân thành cảm ơn. Happy wedding.
còn tim đôi ta khát khao tình yêu. Em như sao băng bay trong đêm nay, là một vì sao chiếu sáng quê đi. Happy trần kiếp này hẹn thề mình bên nhau dẫu trăm ngàn bể dâu. Kia những cánh bướm xinh xinh đậu trên những đóa hoa thơm đã chứng minh cho tình yêu chúng ta. Em có biết bao đêm anh nằm thao thức vì em, nụ cười ánh mắt ngây thơ khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trăng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh dẫn muôn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết duyên nương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tươi cất duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thế dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Thank you.
có biết bao đêm anh nằm thao thức vì em. Nụ cười ánh mắt ngây thơ khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây. Mặt hồ nước long lanh trắng soi bóng yên hình đôi ta. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thưa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tươi kết duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thê, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ắp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thưa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tươi kết duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thê, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ắp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Cao cao bà nguyệt ở xa xa xa, tơ hồng đang nối tình duyên đôi ta. Thương nhau đã bao năm qua, ta thầm mơ ước ngày lên xe hoa. Em nấn na xinh xinh, ngày hai đứa đến duyên bên nhau. Kìa xem đôi cánh bướm vàng,
nhau cao cao. À, trên lễ giáng đình cũng đã xong. Giờ đây thì họ nhà trai của tôi xin được phép trình cái món quà cũng như mang qua thì hôm nay thì được sự thống nhất của ông đồng họ nhà gái và quý đồng họ nhà gái thì hôm nay chúng tôi hôm nay mang qua là có là gồm là 8 hộp, trong đó có 2 mâm lễ và 6 hộp quà. Trước tiên thì họ nhà trai chúng tôi xin được phép gia đình quý đồng họ nhà gái để đưa món quà, sau đó để mọi nhà họ dùng cho hai cháu được cái hộp sau này. Xin được phép mong bên quý đồng họ nhà gái nhận những phần quà họ nhà trai của chúng tôi của hội nhà trai mang đến. Xin thay mặt cho hội nhà gái xin chân thành cảm ơn quý bà tập nhà trai. Tiếp theo xin trân trọng kính mời hai thông gia bước đến trước để trao những món quà cho nhau. Một lần nữa xin trân trọng ông Trần Minh Phụng và Phan Quốc Nam đến trước để chờ món quà. Bà Nguyệt cũng khen hay hay khi nhìn đám cưới mình tại trong tay. Bên đàn gái đàn trai chúc mừng dâu rể bắt đầu trong năm. Hai bên đàn gái đàn trai chúc mừng dâu rể bắt đầu trong năm. Chúng tôi dâu dịp chinh và chuẩn bị phân tỏa. Xin mời quý bà con bác chúng ta ngồi uống nước đàm đạo để nghi thức lễ thành hôn của đôi bạn trẻ xin được phép bắt đầu. Kính thưa toàn thể quý bà con bác, hôm nay là ngày 30 tháng 3 năm 2021, nhằm ngày 18 tháng 2 năm Tân Sửu. Ông bà Trần Minh Phụng, Cao Kim Lôn kết thông gia cùng với ông bà Phan Quốc Nam, Quỳnh Thị Thông, ngụ ấp Xuân Chùa, xã Hòa Tân, thành phố Cà Mau, cùng xây dựng hạnh phúc cho đôi tân lang là Trần Diệm Chinh, sinh viên cùng với Phan Văn Toàn. Thì ngay bây giờ, cho phép tôi xin được điều nhận chương trình của mình lễ hôm nay. Kính thưa toàn thể quý bà con bác, yêu và được yêu là niềm hạnh phúc vô cùng quý giá mà Thượng Đế đã ban tặng cho mọi chúng ta. Trên cõi đời này, khi chúng ta sinh ra và một nửa chúng ta đau đớn trên cõi đời này, nhiệm vụ của chúng ta là phải đi tìm một nửa của riêng mình để cầm tay nhau và dắt nhau đi đến con đường tình yêu và hạnh phúc. Đôi bạn trẻ chúng ta cũng không ngoại lệ, hai bạn trẻ chúng ta đã tìm hiểu nhau và đi đến cho mình xây dựng một gia đình hạnh phúc và thánh thiện. Đặc biệt là sự kết hợp của hai gia đình cho đôi nguyên ương nên duyên chồng vợ sanh duyên sắc cầm, và đó cũng chính là lý do của buổi lễ hôm nay. Xin quý vị chúng ta hãy đón chào bằng một tràng vỗ tay thật lớn để chúc mừng. Xin cảm ơn. Và đến với buổi lễ hôm nay thì những nhân vật cũng không thể thiếu được trong cái buổi lễ hôm nay, đó là ông bà cô bác nội ngoại chú bác dì gì của đôi tân hôn cũng xin có mặt trong ngày hôm nay. Xin quý vị chúng ta đón chào bằng một tràng vỗ tay. Và hai vị trí quan trọng đó là ông Trần Minh Phụng và Cao Kim Lôn cũng có mặt trong buổi lễ hôm nay, xin quý vị chúng ta trong một tràng vỗ tay thật lớn nhé. Và ông Phan Quốc Nam là song thân của cháu chú rể Văn Tỏ cũng có mặt trong buổi lễ hôm nay, xin quý vị chúng ta trong một tràng vỗ tay. Và trước khi đi vào buổi lễ hôm nay, tôi xin thông qua chương trình buổi lễ. Buổi lễ chúng ta gồm phần thứ nhất là tuyên bố lý do cũng như là giới thiệu thành phần tham dự trong buổi lễ hôm nay. Phần thứ hai là hai thông gia sẽ làm lễ thiền đăng. Và phần thứ ba là đôi nguyên ương sẽ làm lễ ông bà gia tiên. Phần thứ năm là đôi nguyên ương sẽ làm lễ ông bà hiện tiền. Và phần tiếp theo là đôi nguyên ương sẽ làm lễ cha mẹ và ra mắt anh chị em. Sau cùng là đôi nguyên ương sẽ dỡ con chồng. Đó là cái phần nghi thức lễ hôm nay. Trước khi đi vào buổi lễ hôm nay, xin mời hai tham gia đến trước bàn thờ để làm lễ thỉnh đăng. Lễ lên đèn là nét riêng không thể thiếu trong đám cưới của người Nam Bộ, bởi người xưa quan niệm rằng ngọn lửa là biểu tượng của cuộc sống gia đình hạnh phúc.
Thông thường trong ngày rước dâu, nhà trai phải mang hai cây nến lớn có khắc hình rồng phượng sang nhà gái. Nghi lễ truyền thống này mang ý nghĩa thể hiện tấm lòng hiếu kính của con cháu đối với các vị tổ tiên, giúp gắn kết tình cảm thông gia giữa hai gia đình. Bên cạnh đó, lễ lên đèn còn thay cho lời tuyên bố với họ hàng hai bên về tình yêu của đôi uyên ương, cũng là lời hứa gắn kết trọn đời trước các vị tổ tiên mong được chứng giám. Người xưa quan niệm rằng, lửa là hơi thở của cuộc sống, là điều may mắn. Vì vậy, đến đèn kết thúc, chỉ dạy trong năm, xin mời hai tham gia sẽ bước tới cùng phải bắt chặt tay nhau, bắt chặt tay nhau, xin mời hai tham gia cùng. Xin quý vị và chúc mừng cho hai tham gia bằng một tràng vỗ tay thật lớn. Xin chào. Trả lời em muốn tiến xa hơn chưa? Yêu anh rồi, có anh rồi, vậy còn chờ điều gì nữa? Này là chiếc nhẫn anh muốn trao em. Chính lúc này, ngay lúc này, gật đầu làm vợ anh nhé. Vì duyên số do trời đã cho anh gặp một người dễ yêu thương em suốt một đời. Giờ anh muốn ngỏ lời sẽ không bao giờ thay đổi, mãi bên em trọn đời. Yêu để cười bỏ hết tháng năm dòng trời. Và tiếp theo, xin mời ra sân khấu cúi đầu thứ hai, cúi đầu lễ cúi đầu thứ ba, cúi đầu và lễ cúi đầu thứ tư, cúi đầu. Anh vừa thơm, xin mời ra sân khấu hướng về đàn ông bà nhân tiên. Anh để các cháu sẽ lên lên cho ông bà những ví dụ. Anh thật tỏ lời cảm ơn. Xin ra mời ông nội, ông ngoại hay là bà út đi. Xin ra mời ra thân hôn bà phụ hai ông thứ tám và thứ bảy. Xin thay mặt ra thân hôn xin gửi lời. Khỏi phải không? Bà ngoại và bà nội cũng chúc cho hai cháu được trong năm hạnh phúc. Và cũng xin thay mặt cho đôi tân hôn cũng xin. Bà trên ngước lên con. Ngước lên, hai đứa ngước mặt lên rồi. Bà đưa luôn, đưa nhìn lên coi. Đưa luôn bà. Rồi nhớ kìa. Dạ. Cô dâu nhìn lên nè, cô dâu ơi. Hai bà cũng đi, bà mang bà. Chú ơi, chú ơi, chú ơi, coi gì đó là coi. Xong rồi, xong rồi anh với chế và lại để cho nó chụp của hình làm kỷ niệm. Rồi tập trung nè. Chú
đâu tí chụp lại tấm hình đẹp rồi. Mãi giờ trước chụp lại cái hình đẹp. Em cho điều kiện thì bà hãy cùng uống một chút rượu đây để nói lên được cái lời cảm. Rồi uống luôn, uống chăm chăm luôn. Làm như thế nào đó cho đốm cầu trên này luôn đơm hoa và cây trái. Xin cũng cầu chúc cho đôi tân hôn của chúng ta luôn luôn bền vững. Và xin thay mặt cho toàn thể quý vị đồng bào của chúng ta đây tâm tâm hạnh phúc. Xin chân thành cảm ơn. Cầm lên lên đây, lên cứ nhẹ nhẹ vô tí rồi từ từ lên từ từ lên cười lên cười gái hay cười lớn cười đẹp lên. Là trầu thương cao, trầu quấn quấn buồn cao. Câu thủy chung dây trầu, cao đứng bên dương trầu. Tình là tình cho nhau, tình mãi luôn gần nhau. Cao lẽ đôi dây trầu, cao buồn buồn làm sao. Trầu là trầu thương cao, trầu ước mơ ngày sau. Cao ấy cao thương trầu, cao ước mơ tình đầu. Lời nguyện thề bên nhau, tình mãi luôn gần nhau. Đừng buồn đau xa cao ấy trầu nhớ dẫn cao trầu buồn trầu ơi sao thương quá cao. Chúc mừng bà gia tiên cũng đã kết lại buổi lễ thành hôn hôm nay. Một lần nữa xin thay mặt cao thân hôn cũng xin gửi lời cảm ơn và chúc sức khỏe đến ông bà ngồi đây để chứng kiến buổi lễ được diễn ra thành công và tốt đẹp. Một lần nữa xin thay mặt cho toàn thể quý vị chúng ta cho 1000 vỗ tay thật lớn thật lâm nhiệt để chúc mừng cho đôi tân và đại diện chúng ta được trong năm hạnh phúc. Và tiếp theo xin kính cảm được giới thiệu vào đây đây nhà gái đã nhiều lời cho bên nhà hội nhà chúng tôi. Và giờ đây thì cũng cái nghi thức bên nhà hội nhà gái cũng đã xong thì hội nhà trai chúng tôi cũng xin phép bên ông chủ tịch hội nhà gái cũng như quý tộc hội nhà gái được phép hội nhà trai chúng tôi trên đây phép là lấy lời thánh hồn để hướng dẫn. Xin kính mời ông chủ hội nhà trai đó là ông Phan Quốc Nam bước vào trong để thắp ba nén hương lên bàn thờ gia tiên để tiến hành làm cái lễ thỉnh mời để hướng dẫn. Lễ thứ hai vào quay mặt qua bàn thờ ban cao phía trước để cúi đầu vào ông bà hiện tại thì trợ giả ông bà quý bà được cho một ngàn của tay để chúc cho đôi hương được trăm năm tình duyên mặn và đầu nghiệp ưu tiên. Và cảm ơn ông bà rất là nhiều để chứng kiến hôm nay. Sai lòng ngất ngây ngàn khúc ca trao lời thiết tha ánh nắng ban mai như ru tình ta dáng tân nương thước tha quá mặn khiến ai lòng rối bơ bao tiếng cười reo vui nâng rủ ly chúc nhau một lòng trăm năm bên duyên tình là tình yêu thương triền miên ruộn gian lời ca chúc nhau hát ru tình chúng ta chàng đến bên trao nàng chiếc hôn ánh mắt yêu thương không sao rời xa chiếc nhẫn đeo tay có nhau trong đời sắc son mãi tình yêu này. Thank you.
bên lâu, tiếng yêu thương kết duyên cao trâu, đắm say lòng ngất ngây. Ngàn khúc ca trao lời thiết tha, ánh nắng ban mai như ru tình ta, dáng thân nương thước tha quá mạnh, khiến ai lòng rối bơ. Bao tiếng cười reo vui, nâng rượu ly chúc nhau, mong trăng vàng soi sáng, chứng cho tình ta ấm nồng. Lòng một lòng trăm năm bên duyên, tình là tình yêu thương triền miên, ruộng vang lời ca chúc nhau. Chiếc nhẫn đeo tay có nhau trong đời, sắc son mãi tình yêu này. Chiếc nhẫn đeo tay có nhau trong đời, tình mình bền lâu suốt đời. Con gái cuối năm thêm cu tèo, đôi
trọn đời một lòng son sắc quý trông. Chúc mừng chị ba cô tư anh sáu hai nhà, đầu năm vui đám cưới xuân về nhà nhà yên vui. Con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đến nước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi, đầy những vàng trao chàng đến ước, mong ngày mai con đàn trâu đông vui thật vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đến ước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đến nước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi, đầy những vàng trao chàng đến ước, mong ngày mai con đàn trâu đông vui thiệt vui. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đến nước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Con trai miệt vườn
thương em nàng con gái thì thành. Đôi má đồng tiền ngây ngô, đôi mắt hiền hiền ngoan ngoan, làm anh thương quá ơi nàng là nàng ơi. Thương là anh thương em thiệt tình, mai đây mình anh nghĩa vợ chồng. Ta sẽ cùng về quê hương, đám cưới rộn ràng vui hơn. Nàng dâu xinh quá ơi, cô dâu hiền có bao chàng đời mong. Anh đưa em về, em mới theo anh về. Thăm lại miền Tây, thăm dòng Cù Long, có ba mẹ đời mong. Có những chuyến đò trên sông, có những cánh đồng chờ lúa chín. Có ánh trăng thế, có hai đứa mình cùng hẹn hò đến. Cô dâu thị thành, anh đây là chú rể miệt vườn. Hai đứa hẹn thề bên nhau, con cháu đầy đàn em ơi. Ngày mai đám cưới anh đưa em về, mình về miền Tây. Người nhất trong ngày hôm nay đó là hai em Giang Tỏ và Diễm Trinh. Xin hân hoan chào đón toàn thể quý vị quan khách gần xa với lời chúc sức khỏe và lời chào thân thương và trân trọng nhất. Một lễ cúi đầu hai em. Vâng, kính thưa quý vị, Tô Hồng tổng định từ đây lễ chào chim mới. Xin quý vị một tràng vỗ tay chúc mừng cho đồng hương có được không ạ? Vâng, cảm ơn toàn thể quý vị quan khách rất là nhiều. Vâng, kính thưa quý vị, đúng là ai đi bốn phương trời mời đâu mới được như người quê ta. Mời con trai con gái không đâu đẹp bằng
Và quý vị nào có thắc mắc hay hơn trang trĩa nhìn chú Nghị, đúng là bằng chứng đây. Anh ấy trông rất đẹp trai, trong con phong độ chẳng ai đẹp bằng. Con Châu thì trông giống là một chiều ngày xưa, hai người ánh mắt đông đưa nhìn nhau mà say đắm mà say sưa tình đồng. Và kính thưa quý vị, để chứng minh cho tình yêu của đôi uyên ương, và đôi uyên ương sẽ tay trong tay có bưng những quả trái cây thơm nồng cộng theo cả ngàn cùng kiều hồng. Kính mời quý vị văn khách có tấm lòng đến đây để dự buổi tiệc đồng. Những quý vị mình đừng quên chúc cho đôi uyên ương đẹp như tơ hồng và kết nên nghĩa vợ tình chồng. Và quý vị mình có hài lòng thì uống với đôi uyên ương chúng ta cho chọn ly sữa hồng nghe quý vị. Đừng lo lắng em ơi, chuyện ngày mai đã có anh rồi. Em chỉ cần luôn nhớ và hướng trái tim về anh. Dù dòng bão ghé qua đây thì sẽ có anh luôn đứng lại và dẹp hết ưu phiền xung quanh em để mang đến những điều tuyệt vời. Bờ vai anh đấy, dựa vào đi nếu em đang buồn. Điều hạnh phúc nhất với anh giờ là được nhìn em cười. Và anh muốn thấy từng nỗi buồn của em với dần. Lại đây với anh đi em, mình xây hạnh phúc lâu dài. Ta sẽ nắm tay và đi hết cuộc đời này em ơi. Ta sẽ chia mọi buồn đau cách bao ngọt ngào. Hãy qua lên mình chiếc váy cưới xinh em ơi. Lại đây với anh, mình cùng xây hạnh phúc lâu dài. Buồn phiền lo lắng trước kia để anh giữ dùm. Dù dòng bão ghé qua đây thì sẽ có anh luôn đứng lại và dẹp hết ưu phiền xung quanh em để mang đến những điều tuyệt vời. Bờ vai anh đấy, dựa vào đi nếu em đang buồn. Điều hạnh phúc nhất với anh giờ là được nhìn em cười. Và anh muốn thấy từng nỗi buồn của em với dần.